Vâng, kính thưa quý vị và các bạn, tối nay dòng sông Lam vừa với cả một người Anh đi vào thăm một nhà thờ của giáo họ trước ngày trước giờ Giáng sinh, bởi vì không dám ở lại tập trung đông người vì mình vẫn phải thực hiện 5K theo cái chủ trương của nhà nước. Thì đêm về một mình trong căn phòng trống trải dòng sông Lam sẽ hát gửi tặng quý vị một ca khúc Sẩm Cô Gái Sơn Tây. Ca khúc này dòng sông Lam chỉ hát chay bởi vì không có nhạc. Xin mời quý vị cùng nghe và chỉ mang tính chất giải trí đơn thuần. Cô gái Sơn Tây yếm thủng tay dần, răng đen hạt nhót, chân đi củ leo, tóc rễ che trải ngược bờ cao. Xù xì gia công, hắng lào tứ tung, trên đầu chảy dần như sung. Dón lội quà quyên, má hồng chôn yêu, cô tưởng mình có ai ô mỹ miều. Chồng con trả lấy, để liều thân du, hai nách cô thơm như ổ chuột chu. Mặt thì gian nhâm, lại gù lưng tôm, chứng giận bằng quả nhãn lồng. Miếng cưới tủm tỉm như sông ngân hà, con rận bằng con ba ba. Đêm nằm nó ngay, cả nhà thân kinh, hàng xóm vác gậy đi dình. Hóa ra dân đừng nóng mình bò ra, bánh đúc cô nếm nổi ba ba. Nghĩa dè tráng miệng, hết vài trăm cây, giã gạo vũ chấm đầu chày. Say thóc cả ngày, đường một đấu ba, đêm nằm nghĩ hết gần xa. Giờ mình một cái gái 13 thanh dương. Vâng, kính chúc quý vị và các bạn một đêm Giáng sinh vui vẻ. Hẹn gặp lại.